Hello, it's Andy again. Xin chào các bạn, chúng ta cùng quay trở lại sau một tuần với thử thách đọc bài thơ siêu khó bằng tiếng Anh. Tuần trước bạn tôi có đố tất cả những người học tiếng Anh ở Việt Nam xem là ai có thể đọc được bài thơ này, bởi vì là đến 90% người dân bản xứ cũng chịu bó tay không đọc nổi bài này. Và tuần trước tôi có thử đọc bài này mà không cần tra một tí từ điển nào, và mục tiêu là đạt 90%. Và kết quả là tôi đã đọc được đúng gần hết, đúng sai mất 36 từ trên tổng số 587 từ. Mục tiêu đó đặt ra là 90%, tính ra chia ra là tôi đã đúng được 94%. Như vậy là chưa cần tra từ điển thì đạt được mục tiêu vượt so với kỳ vọng. Và bây giờ thì sau một tuần tôi đã ngồi tra từ điển thì cứ tưởng là nó sẽ dễ, là quay lại được luôn clip này, nhưng mà hóa ra là không dễ như mình nghĩ. Vì là thứ nhất là hơi bận, thứ hai là cứ tưởng là có được một mẫu đáp án đọc để chỉ cần tập theo thôi, không ngờ là trên mạng, các cái video clip trên mạng dạy không có clip nào đúng cả. Video clip đúng nhất thì là một cái video clip mà sẽ phân tích ở đằng sau đây, thì có sai mỗi 6 từ thôi. Thì chúng ta sẽ luyện theo cái bài đó, và bây giờ là kết quả. Thách đố tất cả những người ở Việt Nam xem có ai đọc được không. Ok. Dearest creature in creation, study English pronunciation. I will teach you in my verse. Sounds like corpse, core, horse, and worse. I will keep you, Susie, busy. Make your head with heat grow dizzy. Tear an eye, your dress will tear. So shall I, oh, hear my prayer. Just compare heart, beer, and hurt. Dice and diet, lord and word. Sword and sword retain in Britain. Mind the letter, how it's written. Now I surely will outplay you with such words as plaque and ague. But be careful how you speak. Say break and stake, but bleak and streak. Cloven oven, how and low. Script receipt, show poem in tow. Hear me say, devoid of trickery. Dutter, laughter, and terpsichore. Typhoid, measles, topsail, siles. Exile, similes, and reviles. Scholar, vicar, and cigar. Solar, mica, or and far. One anemone, balmoral. Kitchen, lichen, laundry, laurel. Gertrude, German, and wind and mind. Scene, melpomene, mankind. Billet does not rhyme with ballet. Bouquet, wallet, mallet, chalet. Blood and flood are not like food. Nourish mold like should and would. Viscous viscount, load and broad. Toward, forward, to reward. And your pronunciation's okay when you correctly say croquet. Rounded, wounded, grief and sieve. Friend and fiend, alive and live. Ivy, privy, famous, glamour. And enamor, rhyme with hammer. River, rival, tomb, bomb, comb. Dull and roll and some and home. Stranger does not rhyme with anger. Neither does devoured with clangor. Souls with foul, haunt but ant. Font, front, won't, want, grand and grant. Shoes, ghost does not first say finger. And then singer, ginger, linger. Real zeals, mauve, gauze, gouge and gauge. Marriage, foliage, mirage and gauge. Query does not rhyme with very. Nor does fury sound like berry. Dust, lost, post, and doth, cloth, loath. Job, not, bosom, transom, oath. Though the differences seem little, we say actual, but vittle. Refer does not rhyme with defer. Pfeffer does, and zephyr, heifer. Mint, pint, senate, and sedate. Dull, ball, bull, and George ate late. Scenic, Arabic, Pacific. Science, conscience, scientific. Liberty, library, heave, and heaven. Rachel, ache, mustache, 11. We say hallowed, but allowed. People leopard, toe, but vowed. Mark the differences, moreover, between mover, cover, clover. Leeches, breeches, wise, precise. Chalice, but police and lice. Camel, constable, unstable. Principal, disciple, label. Pedal, panel, and canal. Wait, surprise, plate, promise, pal. Worm and storm, chase, chaos, share. Center, spectator, mayor. Senator, spectator, mayor. True, but our and sucker for. Gas, alas, and Arkansas. See idea, Korea, area. Some, Maria, but malaria. Youth, south, southern, cleanse and clean. Doctrine, turpentine, marine. Compare alien with Italian. Dandelion and battalion. Salute, ally, yay, ye. I, way and key. Say aver, but ever fever. Neither, leisure, skein, deceiver. Heron, granary, canary. Crevice and device and airy. Face but preface, not efface. Glam, phlegmatic, as glass base. Large but target, gin, give, verging.
Odd out, joust, and scour, scourging. Ear but earn and wear and tear. Do not rhyme with here but air. Seven is right, but so is even. Hyphen, roughen, nephew Stephen. Monkey, donkey, Turk and jerk. Ass, grass, wasp, and cork and work. Pronunciation, think of psyche. It's appealing, stout, and spiky. Won't it make you lose your wits? Running roads and saying grits? It's a dark abyss or tunnel, strewn with stone, stowed solace, gunnel. Islington and Isle of Wight, housewife verdict and indict. Finally, which rhyme with enough? Though through plow or dough or cuff, hiccup has the sound of cup. My advice is to give up. Woo!